Bà xong chim bập xua sa là chụp chạy riêng pi sa Anh lệ bài American thnak đâm bóng chmui Lucru Charles Mr. McCall som svakum na. I would like to welcome my students who study American English for beginners. Okay, so more slide. Hãy xong đi dạy tam Lucru. American English for beginners. Mình men American English for beginner day complete aksa S. American English for beginners. Speak, read, and write. Speak. Ni tam Lucru. Speak, read, and write. Trong lưu xâm lệnh này K, D, D mà đong tiết, nâng T. Speak, read. Mình men read đã, mình tai read. And, mình men and. Write, mình men write. Okay, Teacher Charles. Okay, so mưa một khi nhóm mà đong tiết, mưa một khi nhóm, ba một khi nhóm, hai anh đạt khi nhóm. Watch my mouth, watch my lips, watch my tongue. American English for beginners. Hai ni dạy tam Lucru. American English for beginners. Speak, read, and write. Speak, read, and write. Teacher Charles. My man, Teacher Charles. Teacher Charles. Mr. McCall. All right. So, in the English language, we have 26 letters. Something itam Lucru. In the English language, we have 26 letters. The itam Lucru. In the English language, we have 26 letters. Okay, now phía sau Anh lệ dương miền aksa đen promoi. Okay, 26 letters. Ni itam Lucru. English. S-H. English. Language. Language. Mơ một khi nhóm. Mơ một khi nhóm rồi hộp. Còn mơ phnek xa ai khi nhóm. Còn mơ cho lộ vang khi nhóm. Bàn tay mơ một khi nhóm. Language. 26 letters. 5 vowels. Owl. V O W E L S. Hãy aksa E sngat means some lang day. Okay. Aksa O W means some lang owl. Chỉ một khi aksa tiếng P thưa cao rung khi đồng bài bằng cao some lang môi. Owl. Vowels. L S L S L S. Ni itam Lucru rồi hốt. Vowels. 5 vowels. 21 consonants. Ni itam Lucru rồi hốt. 21 consonants.
nant okay នឹង 44 sounds 44 44 sounds sounds S O U មានសំឡេងជាមួយគ្នារួមគ្នា ow ដូចគ្នា ow the sounds okay so នេះតាមលោកគ្រូ A E I O U បាទនេះគឺជាស្រះទាំង5 These are the 5 vowels ទាំងឈ្មោះហើយទាំងសំឡេង Okay these are the 21 consonants និយាយតាមលោកគ្រូ B K D F G H J K L M N P Q R S T W X Y Z Okay សូមម្ដងទៀតមើលមាត់លោកគ្រូ B K D F G H J K L M N P Q R S T W X Y Z Okay មានប្រហែលមានអក្សរមួយចំនួនដើរពិបាកបន្តិច Okay so A E I O U គឺជាឈ្មោះហើយគឺជាសំឡេងដែរ vowels មានសំឡេងយ៉ាងហោចណាស់2យ៉ាងប៉ុន្តែនៅក្នុងមេរៀននេះយើងសិក្សាតែមួយសំឡេងតែមួយ A E I O U យើងហៅថាស្រស់វែង the long sound សំឡេងវែង the long sound A E I O U សំឡេងឈ្មោះនិងសំឡេងវែងដូចគ្នាសម្រាប់អក្សរទាំង5នេះប៉ុន្តែសម្រាប់ consonant okay មានសំឡេងមួយចំនួនដល់ហៅពិបាក L សំឡេង L គឺ អណ្ដាតត្រូវប៉ះពីលើមាត់ហើយសំឡេងចេញពីបំពង់កQ Q មានសំឡេងអក្សរ K និង W ជាមួយគ្នា K W Q សំឡេងហើយQ គឺជាចៅហើយវាលួកសំឡេងរបស់ K និង W អត់មានសំឡេងតូខ្លួនទេ K W Q Q ជាឈ្មោះមិនតែយើងអត់សូវមានការចាប់ផ្ដើមអំពីឈ្មោះទេយើងមានការចាប់ផ្ដើមអំពីសំឡេងសំខាន់ជាង Qអក្សរ R ស្រេងគ្នានឹង
bàn tay anh đã mình bắt bị lớn mình bắt càng cao một đây Axar S V một mình khi nhóm mình men vô mình men võ cho chain tech Axar W wa Axar X chia trao tiệt hay Axar S យកសម្លេង K និង S អត់មានសម្លេងចូលខ្លួនទេ K និង N និង S និយាយតាមលោកគ្រូនិយាយលឿនតិចនិយាយធម្មតានេះគឺជាសម្លេង Axar X Y yeah Y មាន Axar ទាំង4មិនតែយើងសិក្សាអំពីតែមួយ yeah yellow U Z មិនមែន Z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  អូខេនេះគឺជាមេរៀនសម្រាប់លើកនេះហើយសូមចាំមកផ្លែតហើយនឹងចូលមេរៀនមួយទៀតបាទសូមអរគុណ